năm, chúng tôi có hướng dẫn rất nhiều người để mà chữa lành tất cả những bệnh nan y mà hầu hết những cái bệnh viện hay là những cái phương tiện y khoa khác không chữa được. Thì hôm nay cùng đi với tôi đến đây thì trước khi xin giới thiệu anh Trần Ngọc Tài là lương y của thành phố Hồ Chí Minh. Kế đó là anh Trần Long là dược sĩ bào chế của những cụ Pháp làm việc cho những cái xưởng bào chế lớn của Pháp mà bây giờ tại Việt Nam cũng nghiên cứu về dược dưỡng. Thì chúng tôi có cái cơ may được sư trưởng ở đây cho phép tới đây để trình bày với quý vị một vài điểm liên hệ đến cái cách ăn uống như thế nào để mà mình có thể giữ được cái sức khỏe thật tốt, mà có thể tránh được bệnh tật và có thể chữa lành bệnh tật. Nhất là quý vị tu thiền thì cái cách ăn uống như thế nào để cái tinh thần của mình thật thoải mái để mà thiền có kết quả. Trước tiên tôi xin nhường lời để anh Tài giới thiệu vài phút cái mà sản phẩm mà tôi sẽ trình bày cái chi tiết về cái này ăn uống như thế nào để có kết quả tốt nhất. Cái mời anh Tài. Rồi, tôi trước tiên xin cảm ơn chương ngài, quý vị chuyên tăng ni và xin chào quý vị Phật tử. Tôi rất là tự nhiên hôm nay sẽ dùng chi tiết cái thời hạn nó quá ngắn, tôi không có thể trình bày hết cái nghệ thuật ăn uống, phải nói là cái nghệ thuật thì đúng hơn là phương pháp. Cái nghệ thuật ăn uống quân bình và không thực tập, tức là phương pháp dinh dưỡng mà nó đã tồn tại ở Việt Nam khoảng 40 mấy năm. Thì trong dân gian hay nói là cái động lực của mẹ đó, sự thật nó chỉ là một số một bảy số của thức ăn quân bình, ăn cái nào quân bình để cho là nó không thực tập. Thì tóm lại trên cái đời sống tâm linh, muốn phát triển tâm linh thì chúng ta có cái thân và tâm. Thì như vậy nếu muốn phát triển được cái tâm, cái thân của tốt, cái tâm, cái thân chúng ta như cái bệ thờ, cái thân tứ đại chúng ta giống như cái bệ thờ, thì cái bệ thờ có vững chắc thì từ đó thì cái tâm linh trên giống như cái Phật phải để vững chắc. Nếu mà cái bệ thờ chúng ta yếu đuối, nó kém sức khỏe, nó mất một bệnh, nó cũng tiêu cực thì thưa quý vị đúng không? Bà con mình muốn niệm Phật niệm không nổi. Tôi có quen một vị sư cả rất là tốt và có công lớn đang là đem cái cách xử về và cái đi thực tế chỉ nói với tôi không là muốn niệm Phật mà niệm không được. Tức là khi nó nói cái trọng bị đột quỵ, chúng ta hết sức là cần thiết ngoại trừ về tâm linh quan trọng. Thì cái phần cảnh sát, cái phần thân tứ đại rất là quý báu. Nếu chúng ta không giữ nó được thì phần phát triển tâm linh thật là khó khăn thay, thật là khó khăn thay. Do đó cái tầm quan trọng tuy yếu mà nó lại quan trọng. Vì tôi nhớ cái bệ thờ tuy là phụ nhưng nó lại cái tầm quan trọng thật sự là không kém cái phần của cái phần phát triển tâm linh. Tóm lại tiếp quá như thế này. Bây giờ tóm lại chúng ta ăn bất cứ cái thực phẩm gì. Long nhớ lấy cái ra cho tôi 100 phút vì hiện tại có cái giấy và sau này đưa quý vị là sẽ có bạn những bạn hình phát cho quý vị để xem. Thì tôi xin thuyết minh để về xem chứ không có thì cái bản như đây cái phần đây giống như cái tạo cái sức khỏe của mình thì nó tưởng giống như cái đây, giống như cái lư hương đó. Sức khỏe chúng ta muốn có một sức khỏe, muốn có cái bệ thờ này, muốn cái bệ thờ này, muốn cái thân tứ đại này cho nó tốt ra, để từ đó chúng ta có thể làm mọi việc từ trong xã hội, lĩnh vực xã hội, tới lĩnh vực trong cái đạo, lĩnh vực phát triển về tâm linh chúng ta. Thì cái bệ thờ này phải cứng phải tốt, thì sức khỏe này chúng ta làm tưởng rằng nếu chỉ ăn uống mà làm thì chúng ta sẽ thất bại ngay. Nó giống như có ba cái chân như thế này. Và đây là vận động cơ thể thân này để cho quý vị và các bạn. Nó còn có vận động cơ thể, phần tinh thần bình an và chính giữa là dinh dưỡng. Thì tất cả phải quân bình, ăn, ngủ, nghỉ, làm việc, các cái hài hòa với quân bình, tạm dùng những quân bình và tinh thần bình an. Thì thưa quý vị rất là quý báu thay là khi chúng ta đi chọn con đường về đạo, về phát triển tâm linh thì cái quế chúng ta có, cái quế mà tinh thần bình an chúng ta đạt được thì chỉ còn thiếu hai cái quế này để tạo dựng một sức khỏe lành mạnh. Thì cái vận động cơ thể này nó phải tôi quên nó để tắm đánh hoạt động, tất cả mọi hoạt động đều tốt cả, thể dục rồi đạp mai thì chân linh rồi coi như là thể dục đi bộ các cái đều tốt cả, kể cả bơi lội cũng làm cho cơ thể chúng ta hoạt động được. Và đừng quên cái tắm nắng, theo mình nắng trước 8 giờ khi có nắng rồi trước 10 giờ thì nên tắm nắng, thì tất cả mọi người là sức khỏe của chúng ta được rất là tốt. Kể cả cái CBD hay là hấp thụ xương, nó không làm cho bị loãng xương. Nhất là quý vị bên trên trai rất là quý báo, nhưng mà nếu bạn nắm cà măng
nấm giá, cà chua, khoai lang tây với cốt dừa thì nó bị loãng xương nhanh hơn bình thường. Vì quý vị không ăn thịt, còn nếu quý vị nào quý vị còn ăn thịt đó, thì nó lại có thể trung hòa, thế là nó cân bằng ăn như. Tiếp theo thì sẽ trình bày một gì khác là vấn đề của mình chưa. Do đó thì tóm lại hai cái bếp quên là vận động cơ thể và tinh thần bình an, chứ không riêng về vấn đề thực dưỡng để giữ sức khỏe của chúng ta. Thì trong thực dưỡng chủ yếu là quý vị xem các bạn thứ hai, các bạn có cái cam tháp đây, cái cách ăn quân bình để cho nó mạnh khỏe mà không bệnh tật, cái cách để tạo cái bệ thờ, cái cách để tạo cái bệ thờ thôi, chưa nói vấn đề phát triển tâm linh. Thì thưa cái ngũ cốc và cái rau lê nó dễ nên là quân bình nhất, không cần phải biết nó âm hay là nó dương. Thì vậy cái rối loạn của chúng ta là dụ như thực dưỡng bệnh này ăn cái gì bệnh kia cái gì nó có, nhưng cái đó không quan trọng lắm, không quan trọng lắm là nhớ toàn bộ tất cả ngũ cốc nước, nhất là ngũ cốc còn nước hạt đó thì nó dễ tái hợp quân bình. Rồi đi đến là rau tươi dễ tái hợp quân bình, và những lần cái khoai củ cá thịt ăn công nghiệp kể cả bơ đường sữa các cái mì gói thì nó dễ mất quân bình, nghĩa là khó tạo quân bình hơn. Nên nếu ăn với các bạn rồi thì để cho quý vị có thể ăn chay trường hoặc là còn ăn cá thịt thì theo các bạn thường với cái tỷ lệ này gọi là tỷ lệ tự mình thì đều không bệnh tật, đều vô bệnh tật, đều không bệnh tật, kể cả ăn thức ăn công nghiệp với một tỷ lệ như thế này, nó gọi là tỷ lệ tự mình, tức là đây này cái lớn, cái này cái lớn, vai củ cái lớn, cá chút, rồi rau củ đậu với thực phẩm công nghiệp chút, thì nếu được sức khỏe bình thường là không bao giờ bị bệnh tật. Nhưng nếu chúng ta bị bệnh tật đi vào một bản đồ khác, tức là lúc đó chúng ta sẽ số 7, số 6 hoặc là số 4 tùy theo tình trạng của cơ thể, tùy theo cân nặng của cơ thể, và tùy theo lúc đó thì ăn như thế nào, chúng ta phải đi vào chi tiết rất là sâu. Thì tôi xin thừa đã tóm lại tóm tắt là ngũ cốc nước dễ quân bình nhất. Nếu chúng ta có một cái chuyện gì sức khỏe bất an thì chúng ta đi bằng ngũ cốc, nhưng cái thời gian là được tính từng ngày, không nên ăn quá lâu một cốc rồng là mất sức mà chưa dinh dưỡng. Nếu chúng ta sức khỏe thấy cái số ký nó còn trung bình, số ký trung bình thì tôi đã giải thích ra trong 2 lần 3 lần cái điểm trước là Cần Thơ, cái điểm thứ 3 là Cần Thơ là 10 mấy tiếng đồng hồ, thì đó là cái đó có rồi, tôi không làm lại, không còn thời gian. Thành ra nhớ ngũ cốc nước là trung bình, nhưng chúng ta chỉ được ăn trong một thời gian mà thôi, tùy theo tình trạng cơ thể và tùy theo từng cá nhân, mà chúng ta 1 ngày 2 ngày, có thể 1 tháng 2 tháng, đó lại là đạo đức của ngôi mẹ đó. Nhưng mà đến từng ngày chứ không được quy định một con số ngày nào để ăn, thì có người này thì mà người kia thì nguy. Cái số 7 nó tốt mà nó nguy là tại cơ địa. Có người 5-7 ngày là mất sức hoàn toàn, có người 2-3 tháng ăn sao, do đó phải theo dõi được có mất sức, được có xuống ký và coi như sức khỏe có thật vui vẻ, có bị tụt áp huyết, canxi không tụt, áp huyết không tụt thì tiếp tục ăn đến từng ngày chứ không có một quy định để ăn số 7 được. Kéo người này bắt trước người kia thì nguy, cái nguy của gọi là cái mẹ mà phải nhau đây này. Rồi cái gì khi chúng ta đã khỏe tương đối rồi thì chúng ta thấy mất sức rồi chúng ta trở lại ăn phần trên để cái rau củ có thể ăn cá thì giữ sức. Rồi sau đó đến từ kia là chúng ta trở lại số 7 nữa. Đó, tức là cái đi lại như thế để giữ được quân bình. Và nhớ tại sao tôi làm như vậy? Tại vì ngũ cốc nước là dễ đưa quân bình nhất. Rồi cái này có đưa được quân bình không? Dạ đưa được, nhưng nó chậm hơn. Những cái này đưa được quân bình hơn, dạ có, nhưng nó chậm hơn. Cũng như Tây Y có đưa được chúng ta được quân bình không? Các vị bác sĩ, nhà thương rất là quý cứu chúng ta được và giải phẫu cắt bỏ các cái thuốc men để chúng ta có làm thành quân bình. Chính những người bác sĩ cũng đưa bệnh viện đưa chúng ta quân bình là chúng ta đưa lại sức khỏe cho chúng ta. Nhưng nhớ có gì khác cái quân bình của chúng ta là quân bình đó là quân bình vay mượn, đúng không nào? Của người khác, của bác sĩ của chúng ta cứu chúng ta, rồi của bệnh viện cứu chúng ta, tức là của người khác cho. Còn cái quân bình này của chính chúng ta tự do tự tại mà tạo ra. Khi chúng ta tạo được cái quân bình này, chúng ta tự làm chủ được cái bản thân của chúng ta, tự làm chủ cái thân của chúng ta, tự phát triển nuôi dưỡng cái thân tứ đại này cho nó tốt. Do đó chúng ta tự do tự tại là không nô lệ thuốc. Nhưng mà trong trường hợp nguy kịch, trong trường hợp của chúng ta bị về nhiễm trùng, trong trường hợp bị tai nạn và những bệnh nguy kịch quá, những cuối cùng ung thư giai đoạn cuối hạn, chúng ta phải nhờ Tây là chính mà chúng ta chỉ hỗ trợ mà thôi. Vì đó chúng ta phải nhờ quý vị bác sĩ cứu chúng ta không còn nhiều thời gian để đáp vào của mình. Đó là thì tôi không còn thời giờ tiếp theo. Xin nói như vậy để quý vị nhớ là cái gì sẽ có những cái bản khác để quý vị xem và quý vị nhiều lại chính là để chính thức là để anh nói vấn đề chính thức và xin cảm ơn.
Kính thưa tất cả quý vị, thì cái thời gian nó không có nhiều cho nên tôi xin nói tóm tắt một vài chuyện mà nếu quý vị để ý, quý vị sẽ thấy rất là rõ ràng. Thì tôi nhìn thấy trong cái thực tế mà thống kê thấy là rất nhiều quý vị thiền sư, rất nhiều quý vị tu tập thiền vẫn bị rất nhiều bệnh liên quan tới tiểu đường, một số ít thì liên quan đến ung thư, một số lớn thì liên quan đến đau khớp mà ngồi thiền không được. Thì bây giờ tôi muốn trình bày ngắn gọn sơ qua tại sao mình bị ung thư tiểu đường khớp. Để mình biết được tại sao thì mình sẽ biết cách chữa. Kính thưa quý vị, nếu mà mình nhìn ngược về cái lịch sử của nhân loại khoảng chừng 200 năm về trước, trên thế giới này có rất là ít gần như không có bệnh ung thư, bệnh tiểu đường, bệnh khớp. Nhưng mà ngày hôm nay cái số bệnh nó nhiều đến cái nỗi mà mình có thể nói là trong 10 người thì có tới 6, 7, 8 người mắc nhiều cái loại bệnh mãn tính đó. Thì bây giờ mình hỏi tại sao, mình biết tại sao mình biết cách chữa. Thì quý vị biết như thế này, 200 năm về trước đó, ông bà mình ăn gạo giả cái gì? Nghĩa là chưa có máy cà gạo trắng, đúng không ạ? Vì ăn gạo giả thì nó còn cám, mà trong cái chất cám của cái hạt gạo đó nó chứa đến 80% chất dinh dưỡng, kể cả khoáng chất và những cái chất để mà cái cơ thể mình cần mà nó nuôi dưỡng cái cơ thể mình trong cái gạo giả. Thì như vậy do cái tiến bộ khoa học mình chà gạo trắng cho mềm, cho ngọt, cho dễ nhai, dễ nuốt, cho nó ngon, cho nó dễ tiêu. Đó là cái nguyên nhân chính nó gây ra những bệnh tật ngày nay. Thì bây giờ tại sao mình nói đó là nguyên nhân chính? Trước tiên thì quý vị thấy là cái chất dinh dưỡng nó không đủ. Kế tiếp đó, cái hạt gạo trắng mà mình ăn đó, nó rất là dễ tiêu mà nó chứa toàn là tinh bột. Thì cái tinh bột này nó biến thành đường rất là nhanh, cho nên mình dễ tiêu. Nó vào trong máu mình, thì khi cái lượng đường nó tăng như vậy đó, thì lập tức nó mình tiết ra chất nội tiết tố tên là insulin. Thì cái insulin này nó làm cho cái đường giảm xuống. Cùng lúc đó, để mà cái tiến trình nó biến thành cái chất amino acid nuôi cơ thể mình đó, nó lấy đi một số lượng khoáng của mình đầy đủ ở trong máu, những cái chất đồng trì, kẽm, sắt, những chất dinh dưỡng nó nằm ở trong máu. Thì ba cái chất này gom lại nó tạo thành mỡ. Thì khi mà mình ăn đường, ăn thức ăn từ kẹo, từ bánh ngọt, từ cơm trắng, từ bún, từ hủ tiếu trắng, nó tạo ra cái đốm mỡ này, cái mỡ này dần dần nó đóng vô bụng mình. Thì quý vị nhìn thấy rất rõ ràng cái này khi mà mình nhìn thấy một cái người uống bia, tại vì bia đó là đường, nó là cái thuốc mà bị phân rã, bị lên men và nó dễ tiêu hóa, cho nên một cái chai bia nó tương đương như 4 chén cơm trắng. Mà khi mình uống bia, mình có thể uống bia tiếp 1, 2, 3, 4, 5, 6 chai bia luôn. Thì cái lượng đường nó vô máu thì cơ thể mình thôi, cái lá đó làm việc công luôn để nó tiết insulin. Thì cái insulin này nó lại biến thành mỡ, nó lấy đi cái khoáng của mình. Thì khi cái khoáng mình mất đi á, thì lập tức mình lấy cái khoáng từ trong bộ xương mình bù vô. Cho nên lâu ngày tháng là nó làm cho mình bị mòn cốt, mòn sụn. Tức là gạo trắng một ngày 3 bữa, kèm theo bánh ngọt, kèm theo kẹo, kèm theo chè và kèm theo bia á, thì cái cơ thể người đó sẽ có cái bụng rất là to, rất là nhanh, vì mỡ nó đóng vào đó. Và một khi mỡ đóng á, đồng nghĩa với lá quá tải, đồng nghĩa với cái bộ xương bị mòn, đồng nghĩa với bao nhiêu bệnh tật khác phát sinh. Thì quý vị thấy đó, như vậy đó, thì bây giờ đó, mình biết rõ ràng đó là gạo trắng, bánh mì, hủ tiếu trắng, cái gì là từ gạo trắng đó là cái thực phẩm trước tiên. Vì mình ăn có 3 bữa ăn, là có những người ăn 2 bữa, có người ăn 1 bữa, nhưng mà kèm theo đó là còn chè, còn bánh ngọt, còn cà phê, còn ca. Thì quý vị thấy đó, song song với cái chuyện mà mình ăn cơm trắng, cái khoa học nó tiến bộ, mình chế ra những cái nước đóng chai của họ như Coca-Cola, như mì gói. Quý vị biết là chính khoa học báo động rằng đó, trong cái mì gói là cái loại mình ăn thường nhất và nhiều nhất trong dân gian ngày nay đó, nó chiên, nó chứa chất tiếng Anh là trans fat, tiếng Việt mình tạm dịch ra là dầu biến tính. Cái dầu biến tính này đó là nó tạo ra bệnh tật, tạo ra ung thư, tạo ra tiểu đường và tạo ra những cái thứ khác nữa. Kế tiếp là Coca-Cola,
chất Pepsi. Quý vị thấy là viện Pasteur Pháp nó tìm ra rằng đó, nếu trong nhà mình có bất kỳ chỗ nào có những chất dơ đen với cái độ mà không có thuốc tẩy nào tẩy được đó, thì mình chỉ cần lấy cái người vẽ mua cái cây ra về đổ vô cái người vẽ cái nước hút lên đó, sáng hôm sau mình tẩy cái tay trên. Tức là chứng tỏ là cái nước uống đó nó có cái chất tẩy, cái chất làm cái chất hóa học nó mạnh tới cái độ mà không có thuốc tẩy nào mạnh bằng. Cho nên muốn mà biết cái bệnh đó thì mình phải tránh, tức là tránh mì gói, tránh uống Coca-Cola. Vì thế nha. Rồi bây giờ tôi nói tiếp đến cái điểm mà tại sao mình bị ung thư với tiểu đường. Thì cái nguyên nhân tránh là cái lớp đường đó như vậy đó, lâu ngày nó làm cho đất mình quá tải. Cái đất mình quá tải đó thì cùng lúc đó có một số người tiểu đường nói tôi thế này nè, tôi không có dư đường đâu, tôi thiếu đường đó. Tức là bác sĩ dặn tôi phải để một kẹo trong túi, khi nào con mắt tôi qua lên tôi phải nhận. Thưa đúng như vậy là vì cái người tiểu đường họ mắc luôn có bệnh không cân bằng đường, tức là cái đó họ quá tải cho nên họ không thể nào đem cái đường xuống được, mà khi cái đường nó tăng cao á thì nó tạo ra bao nhiêu cái chuyện là khi mà đường cao trong máu cộng với những insulin mà hóa chất á, tại vì khi mà bị tiểu đường bác sĩ không cho mình dùng cái insulin với thuốc chuyển hóa đường, mà hai cái này mình dùng lâu ngày thì cái phần mũi cầu nó trở thành cứng, nó chai, nó không chung cho những mau, cho nên cái hậu quả là mình bị hoại tử, tức là mắt mờ từ từ gan, tim, phổi, tim thận. Thì quý vị biết rõ ràng như vậy đó, cho nên đó, khi mà mình trở ngược lại đó, tại sao mà nó lại biến như vậy, và tại sao cái người tiểu đường lại thiếu đường, là vì cái chất dư nó làm cho cái thận yếu, cho nên cái thận nó không biết ra được cái chất nó gọi là cortisol rất là nhỏ. Vì cơ thể mình khi mà đường xuống thấp hơn cái mức bình thường đó thì lập tức cái thận mình biết ra cái chất gọi là cortisol. Cái chất xíu cái corticoid này nó tác động lên lá gan, thì cái gan đó ông trời cho nó chứa cái glycogen là cái loại cai đường, thì cái glycogen này nó tiết ra máu nó chính là glucose, tức là ông trời cũng sẵn mình có bộ máy lá lách gan thận nó cân bằng đường, tức là đường dư thì nó đem xuống, đường thiếu thì nó tăng lên. Cho nên cái người tiểu đường họ nói họ thiếu đường họ đúng, họ bị hai bệnh, tức là không cân được cái lượng đường trong máu, cho nên vừa dư đường vừa thiếu đường. Thì cái dư thiếu thường xuyên này đó, nó làm cho tất cả những cái cơ phận mà cần xong mình phải chống bệnh lên, nó yếu từ từ nó gây ra gây ra tiểu đường. Thì bây giờ hồi nãy cái gì đó tôi nói với con cháu nó có cái nguy hại như vậy đó, tức là nó tạo ra vậy. Thì tôi ở đây biết đó, trong cái trường tiền mình có thông qua đạo là người mà tìm mọi cách để mà thực hành cái món đạo đức, tức là trong đây mình có đạo đức mình ăn. Thì quý vị thấy đó, như vậy đó, nếu mà mình ăn đạo đức thì cái nguy cơ đầu tiên là mình giảm được 50% bệnh tật. Nếu mà mình đổ cơm trắng thành công đức hoặc tất cả những thức ăn là đức, mình giảm được 50% bệnh tật. Rồi kế đó mình tránh những thức ăn mà nó biến chế quá nhiều, ví dụ như là mì gói, coca, đặc trứng lắm. Rồi kế đó mình tránh măng, trong những người tu mà không ăn chay mà thích ăn măng, nhưng mà măng nó chứa rất nhiều chất độc, măng, cà tím, cà pháo, cà mát là những thứ mà chứa nhiều cái chất mà cái cơ thể mình tạo ngộ độc. Rồi nãy tôi có nói đến cái chuyện mà bệnh khớp đó, cái gì biết là cái khớp của mình thì nãy mình nói rồi đó là do cái đường máu hạt dư, thì nó làm mất khoáng thì cái cơ thể mình nó bù khoáng bằng cách là nó lấy từ cái bộ xương của mình, cho nên những cái sụn, những cái khớp mình bị mòn dần thì nó đau. Thì khi đau á thì đi bác sĩ người ta cho thuốc tây để mà nó giảm đau. Thì cái thuốc mà chữa đau bác sĩ thường là nó làm hóa chất, nó làm cái hệ thần kinh của mình ngưng hoạt động, tức là không có đau nữa. Nhưng mà sau thì 8 tiếng thì cái cơ thể mình lọc hết cái độc ra, cái đau tiếp tục và cái khớp nó tiếp tục mòn. Dĩ nhiên là họ có cho thêm những chất như là canxi, vitamin D, uống thêm những cái khổ chất để bù, nhưng mà kỳ thực nó không bù, là tại vì cái cơ thể mình khi mà mình ăn gạo trắng thường xuyên, ăn thường xuyên thì nó làm cản cái tiến trình này không bù được. Và như Tài nói là cái cách làm cho cái cơ thể mình hấp thụ chất vô để mình chống lại cái bệnh đau nhất đó, hay nhất là ánh nắng mặt trời. Tức là nếu quý vị có cái cơ hội tắm nắng, tôi nói tắm nắng chứ không phải nắng này, tức là mình mặc cái đồ ít giải nhất mà mình ngồi ngoài nắng trước 12 giờ trưa, mỗi ngày mình làm được chừng 30 phút thì trong thời gian ngắn mình sẽ ngăn ngừa bệnh loãng xương và tái tạo cái xương bị loãng.
Thì dĩ nhiên đó, tôi cũng nói thêm cái nữa là cái gì viết đó, vấn đề người ta bị sạn thận và suy thận. Bởi vì biết cái sạn thận với suy thận nó phần lớn nó cũng nằm ở trong cái cặp cá và nằm trong cái thịt cá mình ăn. Vì quý vị biết đó là cái thịt mà mình ăn thì có thể là thịt bò, có thể là thịt heo, thịt gà, có thể là cá, trong đó có đường trong cá. Thì tất cả những cái này sau khi mình tiêu hóa vô cơ thể mình nó biến đi khuẩn, nó tạo ra những chất dơ. Tức là nó ăn xong những cái chất mình ăn vô đó thì nó tạo ra những cái chất dơ gọi là uric acid, là những cái thứ mà nó làm những cái mà nó khai, làm cho cái phân nó thối nhiều đó, rất là thối đó. Thì những cái chất đó trước khi nó đi ngang nó cần uống khoáng để không có, tức là không có uống khoáng thì những chất dơ này nó không đi ngang được. Thì như vậy đó, nếu mình ăn thịt con heo, con bò, con gà thì luôn luôn mình đâu có ăn xương, đâu có ăn cái chất vôi của nó. Thành ra đó, khi đi ngang nó đi không được thì nó phải lấy cái khoáng trong máu, nó lấy cái khoáng mình để nó đi ngang. Thì khi nó đi ngang như vậy, cái độ tích tụ nó rất là thấp, nó rất là dễ tạo ra sạn thận. Mà khi mà người bị sạn thận mình lấy cái sạn đó mình đem không chất đó, nó lại chính là cái xương của mình. Cái sạn đó là xương của mình chứ không phải là cái xương của con heo, con bò. Thành ra chính vì vậy đó, phương pháp điều dưỡng mới đề nghị nếu ai còn cái nhu cầu mà ăn đạm động vật đó thì bên điều dưỡng khuyên là ăn cá con hay tép con mà không bỏ xương, không bỏ vỏ, không bỏ dải. Để làm gì? Để cái khoáng mà trong cái con cá hay là trong con tôm nó đi vô máu mình cùng được với cái thịt của nó. Cho nên khi mình cái cơ thể mình tiêu thụ xong thải cái chất dơ từ thịt đó thì nó có sẵn cái khoáng nằm trong máu. Cho nên để cái khoáng cái thịt của con bé thì có sẵn cái khoáng này, cái vỏ nó nằm trong máu mình nó tan ra nó nằm sẵn, hai cái nó hợp trận đi lại. Tức là nó làm cho nhẹ đảo cái thịt mà nó cũng không làm cho sạn thận. Tức là nó tóm tắt là nếu quý vị ăn đạm động vật thì ăn con cá ao lớn cũng được, nhưng mà phải làm sao không có bỏ cái gì hết. Thì ông Đào Duy Xanh quý vị thấy cũng có mặt không một điểm, nhưng mà ăn các bé cái đâu biết bánh chảy, nó đâu biết bỏ xương. Cho nên người ta học người ta khoa học tìm ra đó là chua chống ung thư. Thì trong ra mình tưởng mình ăn cái sọc này cái đó là chống ung thư, không phải. Mình muốn chống ung thư là mình ăn cái thứ mà đừng có tạo ra cái rối loạn dinh dưỡng. Tức là nếu mình ăn đạm thì mình phải ăn đạm toàn vào. Tiên sinh trước đây có người nói tiên sinh có thể ăn bò, nó được ăn như con. Thì như vậy đó quý vị thấy là cái nguyên tắc toàn là nó nằm ở cái chỗ là ông trời sinh cái gì nó không có cái lý do của nó. Nếu quý vị ăn đường thì dĩ nhiên là mình được khuyên ăn ít, nhưng mà quý vị nên ăn đường xe, không phải ăn bạc, hay không phải ăn chắc trắng. Tại vì chắc trắng là sau khi nó lọc, nó tẩy xong đó, thì nó rút chất chảy. Người muốn cái thịt trắng là người ta tẩy bằng axit folic, mà người ta lọc lại thì nó lọc lại được có 99% thôi, nó còn lại 0.01% đó. Thì chính cái chất axit đó nó làm bồi xương của mình, nó làm cơ thể bị rối loạn. Đó, thành ra đó ở đây đó nên chúng tôi có đem rất nhiều tài liệu ở đằng sau. Một lát đó vị có thể tham khảo tài liệu. Chúng tôi cũng có đem theo một số như thế này, tôi cũng muốn trình bày thêm một phút nữa là 500 năm về trước khi cái ngành Tây y vừa bắt nguồn của quý vị thì cái cách chữa trị mà bằng thuốc ở đây là nó cũng lấy từ cây cỏ giống như thuốc độc y Việt Nam của mình. Nhưng mà với cái tiến bộ khoa học và kỹ thuật, người ta phân cách ra để biết cái cách đó là cái gì trong đó mà chữa được thì người ta thế bằng cái khác ở trong phòng thí nghiệm. Người ta thế bằng cái cách rồi người ta sản xuất bằng kỹ nghệ. Thì cái hậu quả là với thời gian đó tất cả những cái Tây y giờ là hóa chất đó 99%. Cho nên cái hóa chất ở đây cũng là cái nguyên nhân nó tạo ra bệnh tật. Tức là nó có thể tạm thời nó làm hết bệnh ngay lúc đó, nhưng mà thường thì nó có thể gây bệnh nặng hơn sao. Bởi vì cho nên cái dùng cái từ là phản ứng phụ. Phản ứng phụ có nghĩa là họ nói là giống như chữa hết bệnh này mà thế nào nó cũng có xuất bệnh khác. Mà kỳ thiệt á, ai mà có đau nhất thời gian thì sẽ bị đau tử. Rồi chữa đau tử mà dài hạn thì nó hư cái ruột. Rồi chữa cái ruột thời gian bằng chúng ta thì nó hư cái gan. Rồi cái tới cái thận chạy nhanh. Thành ra chúng tôi là những người điều dưỡng, chúng tôi có rất nhiều tài liệu. Chúng tôi trong những tài liệu tôi có số điện thoại, có hướng dẫn đủ thứ. Nếu quý vị nào lấy hết những tài liệu đó mà nếu có cái gì cần thêm thì xin liên lạc.
chúng tôi ở lại thì viện này có viện Hoa Đạo có thể liên lạc cái gì đó, hoặc là gọi điện thoại cho anh em chúng tôi để chúng tôi sẵn sàng hướng dẫn để giúp đỡ. Chúng tôi cũng có đem theo một số trợ phương, tức là trong thời gian qua anh Tài, tôi, cô Trâm và rất nhiều anh em khác có hướng dẫn rất nhiều người bị bệnh nan y không chữa được, tức là có nhiều trường hợp bác sĩ chê, và chúng tôi cố gắng thì cũng cứu sống được nhiều người, và cho tới ngày này vẫn còn sống, tức là 2 năm sau, hồi năm sau vẫn còn sống. Thì chúng tôi có đem theo rất nhiều cái trợ phương, mà những trợ phương này nếu mà những người bệnh nặng quá mà phương pháp điều trị nó không có thể nào giúp ích để nhanh chóng, thì chúng tôi có đưa lên cái trợ phương thì nó rất nhanh chóng. Một lát ở đây chúng tôi sẽ mang một số cái thuốc mẫu sẽ chiếu cho tất cả các sư ở đây, thuốc mẫu để mà các sư có thể dùng thử để thấy cái sự hiện diện của mình bao nhiêu của nó. Tức là khi quý vị dùng liền thì sau khi ăn thì quý vị sẽ thấy một ngày riêng hơn, thì trong vòng 10 thôi quý vị sẽ thấy cái cơ thể mình biến chuyển rất là nhanh, tức là nó làm cho mình sẽ thấy rõ hơn, cái tay mình nghe rõ hơn. Nếu mình ngồi tĩnh tâm thì cái tâm mình nó sẽ ăn được rất là nhanh. Thì tất cả những cái này tôi cũng có sẵn, mà bây giờ tôi xin nhiều lời cho sĩ Long và sĩ tổng chế pháp không tôi. Có một số vấn đề như thế này quý vị, là nếu mà mình có thể đặt câu hỏi về thuốc á, thì Long là dược sĩ của Pháp, cho nên Long rất là vui mà trả lời cho quý vị tất cả những câu hỏi liên quan về thuốc. Còn 20 phút nữa quý vị nào có thắc mắc gì hỏi. 11 giờ nó kết thúc, mình còn 20 phút nữa sẽ cho các vị trong gia đình. Con bao nhiêu tuổi rồi? Dạ 79 tuổi. 79. Dạ con có cái bệnh mà sỏi ở trong túi mật. Bây giờ con muốn hỏi cách chữa cách nào? Thiệt ra sỏi mật này thì tôi cũng có một ít kinh nghiệm thế này, là bên thường thường đó bên đây thì người ta hay mổ lấy cái sỏi này ra, nhưng mà cái mổ này thì nó cũng có cái nguy hiểm là thường thường người ta hay cắt bỏ cái túi mật của quý vị. Bên thực dưỡng chúng tôi đó cũng có rất nhiều kinh nghiệm, và sau khi chúng tôi hướng dẫn người ta ăn theo khẩu lứt, theo rau đậu, tức là những cái phương pháp mà mình ăn cho nó mình bao nhiêu mà chúng tôi có tài liệu đủ á, tại vì này thì giờ cho phép cho mình cũng có nói hết về cái cách ăn của mình dưỡng cho nó chi tiết, mình luôn có tài liệu, chúng tôi có rất nhiều sách vở. Thì khi mình ăn theo thực dưỡng một thời gian ngắn á, thì thường thường cái cơ thể mình nó sẽ có những biến chuyển tốt, là nó sẽ ăn ngon, ngủ ngon, tiêu hóa tốt, rồi tinh thần thể nó sảng khoái. Rồi từ bước đó thì cái sỏi nó lan từ từ. Dĩ nhiên chúng tôi có trợ phương, cái trợ phương của chúng tôi một lát nữa định hướng cho tất cả các sư ở đây là trợ phương nó tên là phục hồi sinh lực. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Thật là may mắn cho con hôm nay làm việc mà tự nhiên ngủ một con thì sáng bị quýt một cái quyết định là con nghĩ này là giống như trò chơi. Thì thật mà nói là con từng là khi cử tạ không bao giờ nó đau cái nó nhỏ thôi, bộ viên sáng vậy. Tại vì coi như bác sĩ nói là như Covid. Vậy xin bác sĩ có thể tư vấn về cách ăn uống thế nào. Cái bệnh lúc này thì nó trở lại cũng nhiều lần rồi, nhưng mà giống như bệnh giả đòi sáng rồi hết, về bữa là coi như hết, rồi đau lại coi như đây lại đòi không biết thế nào, nên là tư vấn. Xin mời thầy. Xin là quý vị là được chỉ coi như là chúng ta thực hiện những cái rất là khỏe mạnh, thường cái hút sức, thường cái trở tay, ra lần về nó bị thuốc. Thì bây giờ cái thứ nhất là rõ ràng là quý vị biết là hồi xưa trước đây nó cũng công nhận chuyện này, là cái thứ nhất là hồi xưa đó không bao giờ họ nghĩ là ăn mà bệnh là bệnh. Thế bây giờ kể cả bên đây cũng biết là cái yêu biết không bao giờ nói nhé. Cái người biết thì sao lại tạo ưu rác, không mình có con như thế mà nó sẽ tạo gai, nó gai xương, những cái phần gai xương nó sẽ tạo thành là gai. Và cái bệnh trong đó về cái bệnh viêm khớp thì nó có 5 loại tất cả, 5 loại viêm khớp chứ không phải là một loại.
mà chung quy là cái gì chúng ta có thể là trả lời tại sao nó bệnh rất đơn giản mà chúng ta nói ăn mất quân bình đến thế giới mất quân bình. Bây giờ quý vị chỉ rút sao là hết thì sự thật mà nói đối với nhận đi thì tôi rút nước ở bộ y tế thì tôi có quản lý các trẻ thuốc tây và kết hợp với điều trị tôi cho cái bệnh này rất là dễ hết. Nếu mà tôi bị đây tôi trị trong 24 tiếng không hết có 5 bữa là và lần tiếp tới cái chỗ nào tiếp tới cái xương nó sẽ yếu dần đi. Ví dụ còn thì không có các loại khác đối với bệnh viêm khớp gần như tây chỉ để đỡ đau đớn là thôi và đến cuối cùng hai khớp hoặc khớp nhân tạo hoặc là xe lít hoặc là đó hay thì khớp gối dẫn tới khớp án mà một lần hai khoảng 30 năm 40 triệu có gì tới ở Mỹ thì 70 triệu trên nó không thành là khớp. Và bây giờ may quá còn cái nào như thế này tốt quá thì tiếp là tôi cũng xin lý sẽ gặp đi một chút chiếc cô ma đạo để tôi xem mặt và tôi chẳng của mình nhiều khi lòng sẽ xem thử. Và hiện tại thì khi đó có thể là một người đã nằm 2 tháng trời bị đau buốt mà không gặp được chúng tôi nằm trên giường bệnh 2 năm lỗ 2 tháng tất cả tay co rút không nói cơn được tới 26 tuổi thôi bữa nay ngồi vậy rồi chúng ta không được tiếp rồi chứ còn lại đây thì cũng nói như mắt đắt thôi vậy để quý vị nói là con cái tránh được cái bệnh viêm khớp tránh được cái bệnh viêm khớp với cái bệnh hồi nãy tôi xin bổ sung thêm là chút về cái bệnh sỏi mật và tiếp tục tôi sẽ trả lời cái bệnh viêm khớp. Cái bệnh sỏi mật đó thì chủ yếu là của những người ăn dầu ăn thịt rất là nhiều nếu có thịt cái là mà nhiều nhưng mà nó không tạo sỏi mật đâu và sạn mật đâu mà cái gốc cơ bản của nó lúc trước tiên sinh công an chỉ nói là cái gốc của cái cây và đồ chúa nếu chúng ta chỉ ăn trộn thì có thôi thì chúng ta không bệnh là cái bệnh cái khác nó tạo cái gì mà cái khác cái lỗi tôi nói lỗi tức là nếu chúng ta ăn trộn thì không thì đó là tôi trả lại cái bệnh xạ trước thì đã là bệnh mật đó rồi nó có sỏi mật và sạn mật và sạn thận thì nó cũng cùng một gốc như nhau cả đá rồi ăn cái cây ăn thịt một cái động vật và đồng thời ăn cái cây rất nhiều và ăn đồ chúa. Nếu chúng ta ăn trái cây sau khi chúng ta ăn thịt cá trong vòng 3 tiếng đồng hồ thì nó đỡ nguy hiểm. Còn nếu sau khi ăn mà mình nói ăn la xét mình ăn la xét thì sau khi ăn trái cây tức là sau khi thịt cá là nhất định sẽ bị sạn thận hoặc là uống bia đi một cơn mà ăn có thịt có rượu mà uống bia là nhất định 100% 98% bị sạn thận. Và vì xin nói như thế là cái gốc xe nó sẽ giữ lại canxi lại trong khi cái canxi nãy anh Lâm nó nói cái canxi đó nó không phải canxi của động vật ăn vô thì anh phải bỏ cái xương đi anh tôi mình bỏ đi thì nó lấy cái xương của mình ra nó tạo cái sỏi thận và nó nhảy cái ra được chung thì nó không ra cái vitamin C là được nó giữ lại cái âm nó rút cái đường tức là âm là được chua đó rút cái đường này nó bị sạch và cạn không thì cái chuyện này chúng ta nói là chúng ta đôi khi cảnh giới ở đây còn nếu nó đã quá tệ rồi vì nó vứt tới đây là cái chúng ta ăn nó mòn thì cái thận cái vi sản nó ra lớn rồi nó ngưng nước mật rồi thì phân nó qua từ lỗ như nước dê nó trắng xin lỗi như nước cỏ tức là nó không biết được vứt gì đó nhưng sau đó thì nên ăn sự chuyển liền còn không nó trở lại nữa nó trở lại có sản thành thận và thành mật nữa không có đường nào giải thoát nó cứ tái đi tái lại cho nhiều người trước thậm chí cả tôi cô nó có mổ hay là có mấy chục triệu Singapore bởi đây là thứ tư nó trở lại lần nữa tức là mổ sản lấy sản ra thì những gì chút như bụi như gác mà ra mổ nó lại tích tụ ở lại cái sản lại mổ nữa một lần mổ mấy chục triệu mặt rồi bây giờ tiếp tục có sản nếu chúng ta biết được nguyên tắc của nó và chúng ta thực dưỡng từ ngày này thì nhỡ nếu nó đã tệ quá rồi mà phải nhờ thì bác sĩ mới giúp chúng ta qua cái cơn nguy cấp thì chúng ta thực tiểu và nuôi con phải mổ ra cái này để mổ giúp cho giai đoạn thì ăn thì không bao giờ có thể bị kể cả tất cả các bệnh nan y chứ không riêng được sản hay là bệnh viêm khớp khi chúng ta được của bệnh nan y mà nhớ của bệnh nan y gồm 3 vế chứ không phải một vế thực sự vận động cơ thể tấm ngắn tinh thần bình an thực sự đúng đắn đó bây giờ mới trở lại cái viêm khớp thì những viêm khớp này nói là cái gì tại là do asurit bệnh chủ yếu asurit nó nằm ở trong những cái phần lớn nhất đó anh Long sẽ bổ sung một ngày rất là chắc thì nó nằm ở trong những cái thịt đỏ cái thịt có màu đỏ thì con cá ngừ con cá hồi và con bò nó rất là bản địa cho khi xưa 40 năm trước thì xưa công ty là không bao giờ đến nay những thịt có màu đỏ nhưng mà đến ngày nay thì đây ai khuyến khích ăn
ăn một cá hồi, nhớ có người ta hết cái thịt rồi bà con mình ở ngoài của siêu thị đó bán đầu cá hồi, chúng ta bây giờ cũng mừng lắm mua đầu cá, ăn cái thịt rồi, đầu nó khổ lắm, tôi biết cái con cá hồi, con cá đầu tiên nó màu đỏ, có hai loại cá hồi, một loại màu trắng và màu đỏ, thì tất cả những loại màu đỏ chớ rồi là lúc đó là tạo đó là cái bệnh nó chú ý rất là mạnh liệt, rất là mạnh liệt. Và từ đó nếu ăn cả rau dền, ăn cả nấm giá trong đó có cà chua ăn tây thì nhất định tất cả các phương pháp toàn bộ không có cái gì mà không có đâu. Nó nổi ngay xương, nó loạn xương, nó sinh những cái gì nặng xung quanh mình nó viêm hết, nó viêm gọi là nó bị nặng đau là do cái viêm xung quanh cái ổ khớp, trong đó nó có nước dịch, có dây chằng, nó đủ thứ là nặng, quấy cho một cục. Để trời cho chúng ta những cái khớp này rất là quý báu, nhưng cổ hai cái bánh quái gọn trong một phút là thần kinh, là động mạch, rồi tĩnh mạch, rồi dây chằng, rồi nước dịch, rồi sụn, rồi nó quái quá một chỗ, quái quá nhiều một chỗ, rất là dễ sinh ra, chỉ dễ sinh ra. Thì cái khớp khi chúng ta bị có rồi thì đừng chú trọng về cái khớp không, mà chú trọng về cái xung quanh khớp. Khi xoa bóp thì đừng xoa bóp cái khớp, mà xoa bóp xung quanh khớp. Chứ không phải là có chứ không. Bây giờ trở lại thời gian có nhiều thứ nói được không? Tôi có thể nói suốt 2 tiếng đồng hồ để đi khớp thì nó tất cả 5 loại thì làm sao để không có thời gian thì tôi xem 5 phút nữa thôi. Thì về tóm lại bây giờ các bạn nói thì tôi chọn tôi đến thảo đạo tôi sẽ xem lại và tuyệt đối bây giờ tôi nói là con làm sao được đi khớp thôi. Cà măng nấm giá, cà chua, khoai tây, nước cốt dừa, trái cây, đường, toàn bộ tất cả các chất và toàn bộ tất cả các mặt cái điếm. Tức là chúng ta bây giờ chúng ta quy vào một này mà cái điếm hồi nãy cái đồ này tôi nói đó nó nằm trên chó bu đó thì làm sao ăn sản phẩm bừng qua cái điếm thế đâu thì nó dễ tạo ra sản phẩm trên cái điếm thì ta không biết rồi tất cả đống chai cái ngọt đống gói cái đồ là sản phẩm cái điếm đó chúng ta nên nghe và trở về ăn thực phẩm cổ truyền và công đức. Nếu ai không tránh thì đất nước là nên tôi ví dụ là không biết làm sao thì rõ ràng là ca lương nếu chúng ta chọn không tránh chúng ta ăn nhiều rau hơn và chỉ nên ăn một chén cơm trắng mà thôi. Rồi sau đó một tiếng hai nữa và đồng thời sau đó 3 tiếng ăn cái cây nữa. Sau đó nhưng mà tôi nói cái vụ ăn cái cây sao thì bà con có trời ăn cái cây ra nó thế là sao? Thế xe hả? Thế là sao bữa ăn chứ? Thì không ai nghe nhưng mà khi người Hoa Mỹ nó biết toàn bộ tất cả không biết ngay cả cái vụ Mỹ cấm không ăn cái cây sao mà ăn chạy cây không biết chết muốn cái cây này nó chắc cái bữa ăn cho 3 tiếng rồi thì nó đỡ bị ăn thật. Muốn tự nhiên mình đỏ nữa là tự ăn cà ăn nấm giá thì nó đỡ bị thì không thấp thì muốn không khỏe thì rất là khỏe. Lực sĩ mà thấy chị bắt đầu khi mà bắt đầu cái tinh thần á sau khi mà cái bệnh tật thuốc rồi thì bắt đầu là sao không còn gì nữa lực sĩ cũng không thơm tương lai cũng không còn do đó chúng ta tất cả các con nếu chúng ta có được muốn đạt những cái ý muốn khác kể cả ý muốn gì tâm linh thì cái thân này phải khỏe muốn tạo ra sự nghiệp muốn nuôi con nuôi cái kể cả là cũng cần tốt thì cái bề thờ tốt chúng ta ráng đi trên cái gì chúng ta mang thì nó tạo gọi là phương pháp có thể ăn ngon lắm không hay không được nhưng mà chúng ta phải phân định được hai loại thức ăn một loại thức ăn giết chúng ta chết nó thỏa mãn tự giác và một loại thức ăn nó đào tạo sức khỏe chúng ta để chúng ta được sống vui mạnh khỏe sống an vui đó chúng ta phải tự do để mà chọn và nếu chúng ta chọn được thứ nhất nghĩa là chúng ta để tiền để đi nhà nước chắc chắn 100% chọn được thứ nhất cái ăn thỏa mãn tự giác tôi nói ví dụ cà phê chẳng hạn đâu cái làm nuôi sống chúng ta được đường kẹo đâu nuôi sống chúng ta được đó không thể nuôi sống được thì đó chúng ta phải phân định và từ đây chúng ta lấy thức ăn làm thuốc chứ không có tin vào thuốc nữa bởi vì nếu tin vào thuốc chúng ta sẽ nguy ví dụ chúng ta đi đến Tây bác sĩ thì chúng ta nên đưa lại người bác sĩ còn nếu chúng ta đi đến một người bác sĩ ví dụ tôi là có thể chạy mặt cho con thuốc các cái này quý vị là cái lương mà tôi ngày nào đó tôi đã mục tiêu gì cho trời cái tôi bệnh nặng quá đó ông đỡ là không vui nhưng riêng cái phương pháp thực hiện này thì chúng ta được tự do khi chúng ta tập chủ sinh mạng rồi thì chúng ta mới đúng là tự do tự tại chúng ta học đã là nghệ thuật đây là không phải là phương pháp nó thật sự nếu nói phương pháp của quá nhỏ thì nó là một nghệ thuật ăn uống quân bình không thực tập mà chúng tôi đi chỉ là phương pháp này không có nghệ thuật này không có thầy
mà chúng ta tự làm thầy bản thân chúng ta tự kiểm soát, chúng ta tự nuôi dưỡng và tự điều chỉnh bản thân. Do đó chúng ta được tự do lại giữ gìn cái thân thể. Nó khác với cái thầy cái tụi đó. Tại vì chúng ta lại vay mượn và cũng trở lại một người, cũng trở lại sức khỏe. Còn cái này cái gì chúng ta đang làm như một cái là vay mượn, còn cái này là tự do tự tại là tự của mình. Chúng tôi cũng hết là gì cái vấn đề kia chúng tôi phải nói 2 tiếng đồng hồ nó biết tốt hơn. Nó tóm lại là như thế thì con người biết tốt được. Xin nhận lại cho mình. Rồi nãy giờ qua cái sự trình bày mà tóm gọn như vậy thì tôi nghĩ là tuy rằng nó không có đầy đủ nhưng mà nó cũng giúp cho tất cả quý vị ở đây cũng cảm nhận được một điều là nếu mình biết cái nguyên nhân gây bệnh đó, thì mình biết cách chữa bệnh. Có nghĩa là nếu quý vị nào mà lỡ bệnh ngay như là ung thư hay là thân nhân mình có hay tiểu đường hay là cốt mà chữa không được thì chúng tôi xin mời sau cái giờ này tới xuống dưới gặp chúng tôi ở dưới qua đạo, chúng tôi sẽ hướng dẫn thêm cái chi tiết hơn để mà có thể thoát bệnh dễ dàng. Tất cả bệnh gì mà thay chữa được xin cứ đừng ngần ngại gặp chúng tôi. Chúng tôi hướng dẫn quý vị tự chữa chứ chúng tôi không có chữa. Có nghĩa là cơ thể quý vị nó có cái khả năng tự chữa lành bệnh, cơ thể quý vị sẽ chữa bệnh dễ dàng. Dĩ nhiên có những cái trường hợp quá thể, tức là nếu người đó mà còn 5-10 ngày để chết thì có rất nhiều trường hợp chúng tôi không giúp kịp. Tuy nhiên ngay cả giờ đó như vậy quý vị biết hướng dẫn người đó đi theo định dưỡng thì người đó sẽ thứ nhất giảm rất nhiều đau đớn, thứ nhì cái tinh thần họ không có hoảng loạn và họ sẽ ra đi sớm hơn. Quý vị biết rồi ai cũng ăn sống sợ chết mà, nhưng mà khi mình áp dụng dinh dưỡng thì cái tâm thần mình nó an nhiên tự tại. Cho nên nếu mà cơ thể của mình đồng dương thì chắc chắn 100% quý vị tu thiền đạt hiệu quả rất là cao, rất là nhanh. Và một trong những cái yếu tố cần thiết để mà cho cái thiền hiệu quả cao là xin quý vị đừng ăn thịt. Nếu quý vị nào còn thèm thịt là ra không dạy, tôi đề nghị quý vị ăn trái con với trái con ít thôi. Rồi sau đó thì chúng tôi cũng xin nói thêm là chúng tôi có rất nhiều bằng chứng khoa học và rất nhiều bằng cớ rõ ràng là có rất nhiều người họ chữa ở bệnh viện có, chữa ở bác sĩ có và có hồ sơ là xác nhận người này chết trong 2 tháng, người này chết trong 3 tháng, người này chết trong 15 ngày. Chúng tôi giúp họ sống tới giờ có người 20 năm, có người 15 năm, có người tới bây giờ không kiếp cuộc sống mà có rất nhiều. Thành ra quý vị đừng có nghĩ là chúng tôi là những cái sự lai không nói qua không có đúng sự thật. Xin thưa chúng tôi không biết nói qua, chúng tôi không nói dối, chúng tôi không làm cái gì sai sự thật. Ngay cả muốn chúng tôi giới thiệu cái gì này rất nhiều người nghĩ là chúng tôi bán cái tiền xin thưa không. Chúng tôi mang ở Việt Nam hiện tại khi chúng tôi bán tại vì tôi sợ tôi phải bùng lỗ cái gì. Có nghĩa là vì Việt Nam chúng tôi bị rất nhiều khó khăn cho nên chúng tôi phải chịu tốn kém rất là nhiều. Nhưng mà dầu vậy ở tại Việt Nam chúng tôi bán rẻ hơn 20% so với cái giá chúng tôi bán tại Úc hay là tại Mỹ. Mà trong khi đó tại Việt Nam sẽ bị thuế các loại đến 40%, thì thuế rồi tiền môi trường cũng tốn khoảng 15-20%. Thì chúng tôi nói vậy quý vị hiểu chúng tôi không có lợi dụng cơ hội để mua bán kiếm tiền, mà cái ngành thực hiện chúng tôi là ngành giúp người ta không phải ăn tiền. Xin cảm ơn tất cả. Xin cho anh có tay ủng hộ. Thưa quý vị, Chị Hương là người dịch cho Hoàng Thiền Sư, cũng là cái người là dùng cái thức ăn thuần dưỡng. Và chúng tôi xin giới thiệu cô Tâm, cũng ở Hà Nội, là người giới thiệu anh Hương đến đây và đoàn quyết định đến đây để giới thiệu cho chúng ta về cái thức ăn tin tưởng 2 phút cuối cùng để cô Tâm giới thiệu chị Hương trong thời gian điều dưỡng và cũng là người tu hành chân chất. Thì đây là công việc của Thiền Sư. Kính bạch sư đại Đức Tâm, kính bạch nhà sư Đại Đức Nhi và quý vị Phật tử. Nhân cái dịp mai những có này con giới thiệu với sư trước khi xuất ra thì giới thiệu là người tu dưỡng và cùng chơi với con em Hương và cùng nhau đã từng dịch sách về cái chủ sách tu dưỡng từ nước ngoài về cùng sách tiếng Anh cho con cùng nhau là dịch
liên tục thì sư duy nhất của mình sư có thấy là vô thật, mà có những cái kinh nghiệm cái của sư nói ra một ngày sư tùy con bảo sư không bao giờ bị bệnh cảm lạnh. Ví dụ như chúng ta ở ba các bạn nào họ có bị cảm lạnh không, thì sư mới nói là cô biết tại sao sư không bị cảm lạnh đâu, sư tắm khô, sư tắm bằng cái cốc nước mà nó kiệt đi xong là trà cơ thể hàng ngày thôi, không tắm nước. Thì đấy cũng là cái kinh nghiệm đấy là sư đọc trong cuốn sách mà anh của Nhật. Thì phương pháp của sư Kosowa nó chính là cái phương pháp ăn uống truyền thống của Nhật Bản mà sư đã áp dụng thành công trên bản thân và thành công trên con đường tu tập tâm linh của sư. Và nhờ cái việc ăn uống như thế nên là lúc nào con thấy sự tự tại và sư nhìn con phát hiện ra là con không phải tốt bởi vì ăn thức ăn tốt nhưng mà mình vẫn là phải cái lỗi ăn nhiều. Cho nên sư rất chừng mực trong vấn đề ăn uống. Và rồi sư có đi những ngày các cái lá Hà Nội thì có một vị sư nữa ta bảo là hai cái kia xịt xịt và lại nó mũ rồi là phải áo ấm cho đó sư lệ vai và rồi là đồng này như thế. Một mình sư tỉnh mơ thì con rất là mong là nếu có gì nào thì mời sư chia sẻ, tất cả các bạn sư rất là đỏ về cái sự thì chia sẻ một vài cái nhân của sư về vấn đề áp dụng vấn đề hiểu biết về